Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Zatan Gaming của mình nhá. Thì hôm nay lại lên cho anh em một content siêu cấp đây nha mày. Thì hôm nay mình sẽ vào Ark Mkai, đấy, nâng kháng bạo lên tối đa để cho anh em xem một cái gọi là giáo án full kháng bạo, 9k6 kháng bạo thì đi đánh nhau với các hệ đam như là hệ nỏ, hệ rìu, hệ thú đam thì sẽ như thế nào nhá anh em nhá. Ok, đầu tiên mình sẽ cho anh em xem là những điều gì để làm lên một cái con số 9.600 kháng bạo anh em nhé. Đây, con số cuối cùng của chúng ta gần 9.700 anh em ạ. Nghĩa là một con số kháng bạo khá là kinh khủng. Bình thường anh em chỉ thấy là trên 4k kháng bạo là đã rất nhiều rồi nhá anh em nhé. Nhưng mà đến cái con số 9.600 kháng bạo này thì là một con số rất khó đạt được. Đấy, đối với những anh em mà chơi, kể cả những anh em server cũ bây giờ. Ok, thì đây. Đấy, đầu tiên thì cơ bản nhất, nguồn kháng bạo đầu tiên đến từ thiên phú và phụ ma nhé anh em nhé. Ở đây trong này thì phụ ma anh em nhớ cho mình là bộ 4 kháng bạo. Đấy, bộ 4 tường đồng vách sắt này, và viên số 6 này là viên kháng bạo nhé anh em nhé. Và tiếp đến là thiên phú. Đây, thiên phú thì có hai chỗ có kháng bạo. Đấy, nhánh trái của chiến binh có một điểm kháng bạo này, và nhánh phải của pháp sư có một điểm kháng bạo nữa. Đấy, hai cái điểm này là phải có nhá anh em nhé. Tiếp đến là một con pet có dòng kháng bạo. Đấy, và con pet này thì nó sẽ tăng cái lượng kháng bạo theo cái cấp của nó. Hiện tại thì pet của MK mới đang là level 140 thôi, sắp lên level 150. Đột phá thì sẽ tăng được lên thêm một chút nữa anh em ạ, cũng thêm vài trăm kháng bạo nữa đấy, nhưng mà vẫn chưa lên được nhá. Tầm 10.000 nữa, à đâu, tầm 1.300 suối Mimi nữa. Ok, tiếp đến là hai con pet kháng bạo không thể thiếu được anh em ạ. Đối với những anh em ở server cũ thì có thể sưu tầm được hai con pet kháng bạo như thế này. Đấy, hai con pet kháng bạo như này. Nhưng anh em có thể để ý ở đây là con pet kháng bạo của MK là cộng 24% kháng bạo. Đấy, bình thường các hệ cung kiếm anh em đeo nó cũng chỉ là 20% kháng bạo thôi. Nhưng mà cái hệ thú ấy thì là cái nghề của nó boost được thêm 20% hiệu ứng ra trận cho các con pet. Đấy chính là hiệu ứng ra trận của pet nhá anh em nhá. Đấy, thế là hai con là coi như anh em nãi được thêm 8% kháng bạo rồi. Đấy, thế nên là sang hệ thú thì đẩy cái kháng bạo này nó sẽ là cao nhất anh em ạ. Ok, và một cái nguồn nữa nói chung là cực kỳ tốn tài nguyên, đó chính là võ hồn level 100 anh em ạ. Một viên level 100 nói chung là khá là tốn luôn. Đấy, hiện tại thì MK mới được có 2 viên level 100 thôi. Đấy, và không nâng được vào những cái viên khác luôn. Viên HP thì cũng chỉ nâng được lên level 73 thôi nhá. Ok, và một nguồn nữa cũng tốn không hề ít một chút nào anh em ạ, đó chính là thức tỉnh nghề nghiệp. Đây, kháng bạo cũng tối đa level 200 cộng 2125 kháng bạo. Đấy, và lúc này thì MK phải hạ HP xuống thì chỉ còn có level 166 thôi. Nói chung là với cái base của MK hiện tại là để xem là bao nhiêu cuộn nhỉ, 21k3 cuộn nha anh em nhá. Đấy, vẫn chưa full được hai dòng đâu anh em ơi, phải tầm 25k thì mới full được hai dòng 200 anh em nhé. Đấy, để mình nâng lại cái này đã. Ok, và để tối đa thì cũng không thể thiếu cho mình đó chính là một cái tượng. Đấy, tượng kháng bạo nhé anh em nhé. Nhưng mà tượng của MK thì mới zone nên là vẫn đang thiếu một dòng kháng bạo nữa, một dòng SS cộng nữa thì mới đủ nhá anh em nhé. Thì nói chung là thì nó cũng tăng thêm một chút thôi, nó không phải là dòng toàn trận đấy. Khả năng cái dòng này mà lên SS cộng thì nó sẽ lên được tầm ở bên ngoài ấy, thì nó sẽ tên được tầm 6-70 kháng bạo nữa thôi nhưng mà cũng không nhiều quá đâu. Đấy, nó không phải là cái dòng kháng bạo toàn trận. Đấy, và một số cái nguồn khác cơ bản ví dụ như là từ thú cưỡi, đó chính là thú cưỡi con ếch anh em nhé. Đấy, nhưng mà ếch thì cái này thì anh em đa số là 1 sao 2 sao thôi. Đấy, MK thì cũng có một con 2 sao. Nói chung là cũng không bỏ đâu nhưng mà nó cũng không phải là chỉ số toàn trận, nó chỉ gọi là chỉ số cơ bản thôi, cũng không quá nhiều. Ok, và đấy là những thứ để làm nên một con ác sở hữu 9.600 kháng bạo. Ok chưa nha. Đấy, nhưng mà nó cũng chưa thật sự là mạnh khi đi đánh nhau với các hệ đam đâu nhá anh em nhé. Nói chung là nó chỉ gọi là số cao thôi, bởi vì anh em tăng hết vào kháng bạo thì đồng nghĩa với việc HP và tấn công của anh em sẽ giảm xuống. Đấy, tăng cái này thì nó giảm cái kia thôi, bởi vì là tài nguyên là vẫn chưa đến cái mức mà tối đa được hết các mọi thứ anh em ạ. Ok, thì mình đã chuẩn bị sẵn gọi là 3 set đánh nhau với các hệ đam, thì bây giờ sẽ vào danh làm luôn vài trận với những anh em đam nhé. Đấy, AMK thì cũng gọi là base cũng đã
chậm chậm khoảng mấy tháng rồi anh em ạ, cũng không còn nên được nhanh nữa đấy. Thế nên là hôm nay sẽ đi tìm kiếm các anh em chơi hệ đan để PK nhé anh em nhé. Đây, đầu tiên thì có ngay mấy bạn rìu đứng cùng nhau luôn đây anh em ạ. Đấy, thì ác rìu này thì là cái ác lần trước mình review này. Còn đây là cái ác mà ác rìu này server N01 thì mới chơi lại này. Ác này thì nắm đồ chơi hơn rất nhiều anh em ạ. Nick này thì chắc chắn là khá là kinh rồi. Đây, một ác rìu mà con pet anh em nhìn trông nó căng thẳng chưa anh em. Mà dòng nào trông là cũng cháy đấy chứ. Có dòng phản nặng thì nói chung là cũng không phù hợp lắm thôi. Còn mấy dòng khác là mình thấy là cũng ok rồi đấy. Bây giờ thì sẽ là một trận đánh nhau với ác này nhá anh em nhá. Đây, sẽ đổi sang một cái set VS rìu. Đấy, check qua bay cho anh em nhá. Đấy, mình thì đấy, kháng bạo set nào mình cũng để 9600 và HP tổng là chỉ còn có 4k4 thôi, khá là thấp rồi. Đấy, còn bên đối phương sát thương bạo kích là 14.000. Đấy, anh em thấy không? Nghĩa là sát thương bạo kích của họ vẫn dư được tầm hơn 5.000 để đánh nhau. Đấy, và hệ số phản kích là 60k. 60k thì cũng không quá là cao anh em nhé. Nhưng mà league này thì có cái lượng tài nguyên nói chung là khá là dồi dào. Phòng thủ tấn công rất là cao, nhưng mà nghỉ 1-2 tháng gì đấy. Ok, thì làm một trận với ác này đi. Đây, họ đang cầm một con phân thân nữa anh em ạ. Ok, họ đã cầm một con thú cưỡi thảm tuyết nhá anh em nhé. Nói chung là cũng khá là đau đấy. Ok, đã giết được anh em thấy không? Mặc dù là kháng bạo lên 9600 nhưng mà những cái ác top đời trước này nó vẫn là rất là khỏe luôn nha bạn, đánh tí ngỏm luôn đấy chứ. Ok, còn hai ác rìu kia thì mình nghĩ là cũng không căng bằng cái ác rìu này đâu. Để tí xem còn dư thêm lượt thì mình sẽ đánh thêm nhá. Đấy, mình sẽ đánh với tất cả các hệ mà, nên là cứ mỗi hệ đánh 1-2 lượt gì đấy. Đấy, đánh với hệ thú, hệ nỏ nữa anh em ạ. Đây, một ác nỏ thì nói chung là ác này thì cũng không cần phải bàn rồi. Level 210 luôn nhá. Tấn công 30 tỷ. HP cũng 3kb. Sát thương bạo kích 12k. Hệ số liên 60k anh em nhé. Hệ số liên và hệ số phản thì hệ số phản luôn chênh hơn hệ số liên rất nhiều, bởi vì đấy là cái nội tại cơ bản. Nếu mà anh em xem mình từ ngày trước thì anh em đã biết là mình đã giải thích một lần tại sao hệ số liên luôn thấp hơn hệ số phản rồi nhá anh em nhé. Nên là những anh em lên được 60k liên thì thật sự là những anh em mới đầu tư khá là kinh khủng rồi. Còn 60k phản thì nhiều cái league cái chay cũng lên được. Ok, bây giờ thì sẽ là một trận với ác lọ này nhá. Đây, một set cũng 9.600 kháng bạo đấy. Nhưng mà máu hơi mỏng nên là bị bắn cũng khá là rát thôi nha bạn. Chắc chắn rồi, nó không phải là mạnh nhất hiện tại đâu. Mạnh nhất thì anh em vẫn là nên chia thêm HP đấy, và kháng bạo lên tầm 5.000 6.000 là mình thấy là đánh là vẫn ok. Chứ còn dồn như này thì làm content đấy, cho anh em xem thôi. Đây, họ đang cầm vòng ma thời không này và một cái khu vực dị tinh anh em nhé. Một pet Michilo cơ bản. Ok, với 9.600 kháng bạo nghe có vẻ là hơi căng rồi. Ok, con báo thì đớp được tầm 20% máu anh em nhé. Đấy, một ác lỏ, nói chung ác lỏ đấy thì không phải là ác yếu đâu. Ác 30 tỷ tấn công là một ác nói chung là nạp cũng khá là đều đấy anh em ạ. Đây, một ác thú 34 tỷ tấn công. Đấy. HP cũng khá là cao, 3.000 nhá anh em nhé. Ác thú thì để xem là hiện tại thì mình không check được cái sát thương bạo kích chuẩn từ đồng hành của họ. Anh em có thể thấy là đây là cái set gọi là bên ngoài của họ thôi. Thì là con pet đã lên đến 10.000 bạo kích rồi. Đây chỉ là set fake thôi nhá anh em nhé. Còn set chuẩn thì mình nghĩ là có thể lên tầm 11.000 đến 12.000 sát thương bạo kích đồng hành rồi. Nói chung là khá là căng thẳng luôn đấy. Đấy. Và sát thương bạo kích của đồng hành thì lâng cũng khó hơn sát thương bạo kích của niên kích của hệ nỏ hệ rìu nhá anh em nhé. Đấy. Hệ nỏ hệ rìu thì anh em có tận 2 con pet mà nó boost sát thương bạo kích.
Còn riêng cái bọn đồng hành này thì nó làm gì con pet nào bút sát thương bạo kích đâu, nên là lên rất là khó luôn đấy. Ok, thì đây là một trận vs thú này. Đấy, mình thì cũng để sẵn cái set này 9683 kháng bạo rồi, easy thế thôi. Đấy, bây giờ thì sẽ đánh nhá, để xem là những cái ác thú bây giờ thì xem là họ có những cái bài gì để đánh nhau với cung với ấy gì chưa. Đây, một ác thì cũng cầm vòng ma thời không này, cũng cầm khu vực dị tinh nhá anh em nhá. Ok, đấy, như thường lệ thì anh em có thể thấy là báo của hệ thú thì nó cắn không được đau như báo của hệ nỏ với hệ diều đâu anh em ạ. Đấy, đây, tiếp đến lại có một ác diều và một ác lỏ mới. Nói chung là hai ác này thì đợt gần đây thì là quá căng luôn chứ không phải căng nữa anh em ạ. Bay của hai ác này thì lên nói chung là quá là kinh khủng. Đầu tiên là Gambio nhá, một ác diều, đấy, 25 tỷ tấn công, 13k sát thương bạo, đấy, 69k phản rồi. Đấy, chưa chắc là đã ăn được đâu nha mình. Một con pet bạo lộ cùng chạm này nữa thì cái lượng sát thương của nó tăng lên trong trận thì cũng khá là căng luôn đấy. Nếu mà không dứt điểm được sớm thì khả năng là ngỏm củ tỏi luôn đấy chứ. Ok, sẽ làm một trận với Gambio trước này. Và anh em phải biết là cái hệ linh tôn ấy thì không phải một cái hệ mà đi đánh nhau với các cái hệ đam nó được mượt, bởi vì là cái lượng đam của nó không được dồi dào lắm ấy. Nó kiểu cứ gãi gãi bằng sát thương kỹ năng dần dần đấy anh em ạ, nên là nó không được dứt điểm được nhanh ấy. Đôi khi là để những cái ác đam này vào những cái trạng thái mà kích được những cái dòng full tấn công gì đấy. Ui rồi, có giết được không đây? Ui, anh em thấy chưa? Cái khúc cuối thiếu đam thật sự luôn. Đấy, chỉ thua đúng một giọt thôi nhá anh em nhá. Đối phương là cầm thảm tuyết thì chắc chắn là sẽ không có báo ở pha đấy rồi. Chỉ thua đúng một giọt thôi. Do cái gọi là cái hệ này thì nó hơi thiếu đam một chút, đam nó không ổn định như cung và kiếm khi đánh nhau với các hệ hồi phục này anh em ạ. Đấy, bởi vì mình cầm xét lé mà. Bọn đồng hành này thì xét né thì đa số là đam đến từ kỹ năng và đam đến từ con ong của mình là chính thôi. Đấy. Còn nếu mà cầm liên kích đồng hành mà đi đánh với mấy cái ác này thì thật sự là mình chết trước ấy. Đấy. Bọn linh tôn là dễ chết trước lắm. Ok, đấy, 9k6 kháng bạo, vẫn thất bại bình thường nhá. Và đây là những cái đối thủ nói chung là cũng không hề dễ ăn. Đấy, ở trong cái trạng thái hiện tại của em cai. Ok, tiếp đến một ác lọ 28 tỷ tấn công, 4.300 HP và anh em có thể thấy là liên kích 160%. Đến cái tầm như thế này rồi nhá, cũng không thể nào chê được mấy ác lọ đâu anh em ơi. Những cái ác mà đã có đồ chơi mà lên được những cái tầm như thế này rồi thật sự là nó cũng bỏ qua được cái gọi là những cái điểm mà dễ bị khắc chế, như là bỏ qua liên kích cao thì bây giờ là liên kích của họ cũng cải thiện được rồi. Đấy, nếu mà liên kích của họ chỉ có tầm 120, 130 thì gặp bỏ qua liên kích thì sẽ nói chung là sẽ bắn không được bao nhiêu đam, nhưng mà hiện tại lên là 160% rồi. Con đường thông thần 38% rồi nhá anh em nhá. Đấy. Đến cái tầm càng về sau này mấy cái hệ đam có lẽ sẽ quay trở lại mạnh mẽ hơn. Ok chưa? Đấy, có thể gọi là không còn nép vế trước các hệ hồi phục nữa. Đấy. Ok. Thì đây anh em nhìn thấy một ác lọ mà HP còn ngang em cai. Mà tấn công thì gọi là gần như gấp đôi luôn. Anh em hiểu nhá. Đấy là họ còn nâng vào bạo kích liên kích nữa. Đấy, ok chưa? Rồi, mình sẽ đổi set đánh nhau với lọ nhá. Đấm nhau với ác này đi. Ok, đây là một ác cầm xe và cân và một cái cánh sóng. Thì đây là một combo nói chung là có thể gọi là solo cực mạnh đối với những cái ác chơi hồi phục của anh em này. Trận này rất là khó thắng luôn. Tức khí. Ui giời ơi, bị cái cân nó giúp anh em thấy chưa? Gần giết được rồi thì cái cân nó hút được thêm 10%. Đấy là cái combo thật sự là rất là khó đỡ cho những anh em chơi tanh nhá, anh em nhá. Đấy. Cái quả CA với cả quả cánh sóng kia rất là ảo giác luôn, tăng tốc độ đánh rất là nhiều. Mà nếu
Em cai mà ở trạng thái gọi là cung kiếm thì đánh mấy cái ác này thì sẽ ổn áp hơn, nhưng mà cái lượng kháng bạo thì nó sẽ giảm xuống, bởi vì mất đi cái nội tại của linh tôn, là cộng thêm 20% cho cái hiệu ứng của con pet kháng bạo nhé anh em nhé. Đấy, nhưng mà mình muốn gọi là đẩy cao nhất kháng bạo lên 9k6 thôi, nên là mình mới làm cái hệ linh tôn này đi đánh nhau với các hệ này nhé. Đây là một ác lò hồi phục rồi, không liên quan đến kháng bạo lắm nên là bỏ qua nhé. Ủa, đây một ác thú nói chung khá là mạnh. Anh em nhìn thấy cái phòng thủ của họ là đã biết là một cái league nó nạp căng như thế nào. Đấy, nhìn qua cái lượng phòng thủ luôn là biết rồi nhá. Lượng tấn công 35 tỷ. Đấy. Xem qua con pet thì con pet đây là set fake rồi. Nó hiện 8k3 sát thương bạo kích thôi. Đấy, thì cũng chưa check được cái sát thương bạo kích thật của cái league này. Ok, thì sẽ làm một trận với thú đi. League này một ác thú 300m. Em cai mà đây là đóng set lé rồi nhá, mới lên được 266, bay thật thì chắc tầm 240. Đấy. Ôi, nick này đã cầm lên thì thật sự là tầm đam của em cai không dứt điểm nổi anh ạ. Đam của em cai thì khả năng là không dứt điểm nổi rồi. Đam của linh tôn thì hơi bé nhá anh em nhá. Ok, họ cầm thêm một cái cánh gương nữa mà nó mở hẳn 5 mắt nữa thì thật sự là khó cho em cai rồi. Ui ôi, bật ấy rồi. Họ đã bật con sói rồi anh em ơi. Với cái lượng đam bé bỏi không đánh qua được cái lớp khiên này anh em ạ. Ok nhá, một ác mạnh khá là mạnh. Bây giờ thì mình sẽ bật tăng tốc lên này. Cái tầm này thì khỏi phải sờ vào Dorit làm gì nhá anh em nhá. Dorit thì quá là outbay so với em cai rồi. Đấy, mình cứ lướt xem là có những cái ác đam nào thì mình đánh nhá. Đây, một ác lỏ nữa thì cũng mới comeback đến từ server N01 đây. Liên kích 172% nhá, tấn công 28 tỷ và hệ số liên là 55k. Nói chung là cũng khá là căng. Đấy. Ok, làm một trận với nó đi. Ok, đối này thì nghe có vẻ là hơi yếu, do là cầm đồ chơi thì nó cũng không phải là những cái đồ chơi thật sự là mạnh mẽ khi đánh nhau với các hệ hồi phục, nên là ra đi là cũng nhanh thôi. Đấy, phải những cái đối mà như ban nãy anh em thấy đánh nó thật sự là căng thẳng ấy. Đây, một ác thú vương 30 tỷ tấn công, server 71 nhá anh em nhá. Đây cũng là một ác nhìn cũng khá là căng đấy. Ok, làm một trận với ác này xem nào. Ok, những cái ác mà chơi kiểu báo thời không thì thật sự là khó mà thắng được em cai. Đấy, chỉ có những cái món đồ chơi kiểu khó chịu như là nến này, cân này, đấy, những cái món như kiểu xe và kiểu xe kiểu thảm tuyết gì đấy thì nó mới căng anh em ạ. Ok, còn 2 lượt nhá. Tiếp tục xuống cái này để xem là có những cái ác nào mạnh mạnh xíu không. Đây, ác lọ này đang để hồi phục rồi này, thôi này. Một ác thú có 26 tỷ thì cũng thôi nhá. Đây, phở đang cầm dìu à? À không, về kiếm rồi anh em ạ. Về kiếm rồi thì thôi, lại không đánh được rồi. Đấy, kiếm như là đang để kiếm bạo đấy, nhưng mà thôi, kiếm bạo thì cũng không mạnh lắm anh em ạ. Dìu bạo thì đánh thôi. Một ác thú cũng có 20 tỷ đam thôi. À nhầm, một ác lỏ nhá, 20 tỷ đam thôi, cũng không căng lắm. Đấy, để xem nào. Đây, một ác thú 28 tỷ đam. Nick này thì có vẻ là cũng nạp rất là đều này. Đấy, đánh với những cái ác nạp đều này để xem là họ có khỏe không nhá. Đây, vé thú. Ok. Ok nha bạn. Đấy, đối với những cái ác thú mà cầm đồ như thế thì thật sự là đánh nhau hơi đuối. Đấy, chỉ có đánh với mấy hệ đam thì mấy ác thú đấy thì mới cầm đồ kiểu đấy thôi. Còn đánh với mấy hệ hồi phục thì vẫn là những cái món đồ hồi phục
xe hiếc là nó vẫn là vô địch anh em nhé. Đấy, một ác lỏ tiếp nhưng mà đang để hồi phục rồi. Đây, ở dưới này có 2 ác lọ. Một ác 22 tỷ tấn công, HP gần 3000 B. Một ác này thì 23 tỷ tấn công, HP là cũng ngang ngang nhau. Đấy, nhưng mà mình chỉ còn đúng một lượt duy nhất thôi. Trong hai ác này là cũng ngang ngang nhau ấy nhỉ. Ok, đánh nick Never cấp cao hơn nhá. Đấy, Never 204 thì khả năng là sẽ nhiều lông, nhiều hiếc hơn đấy. Đây là một set vs nỏ trận cuối cùng nhá. Để xem dưới này thì còn ác nào mà chơi đam mà bay to nữa không. Hân thì đang chơi linh tôn rồi. Ok nha bạn. Đấy, đây có một ác lỏ bình thường bay điên bạo cũng cao, nhưng mà hiện tại cũng đang để hồi phục rồi. Đấy. Ok, ác dìu này thì hơi bé nhá. Vậy là còn một ác, hai ác ở trên này thôi. Và bây giờ là sẽ làm một trận cuối cùng. À đây, quên mất chưa check bay cho anh em nhỉ. 12k sát thương bạo này. Đấy, 50k hệ số liên này. Đấy. Ok chưa? Ok, cầm vòng ma thời không và cầm xe nha anh em nhé. Xe và cánh tuyết thì phải anh em ạ. Mình nhìn thấy là hiệu ứng là bắn ra tuyết là hơi nhiều đấy. Ok, nói chung là thắng là cũng không được thắng quá mạnh lắm, bởi vì đối phương cầm những cái món đồ thật sự là quá là meta. Anh em có thể thấy là con xe nó vẫn chưa thể out meta được anh em ạ. Con xe mô tô quá mạnh, bất cứ hệ nào luôn anh em nhé. Con xe mô tô kể cả cho lỏ đấy là đánh nhau với các hệ hồi phục là cũng khá là căng luôn. Nên là những anh em kể cả sau này đấy, có cơ hội thì cũng có thể lấy thêm con xe. Đấy, nói chung là kiểu gì thì nó cũng có chỗ xài thôi anh em ạ. Còn đợi ra những cái món mà OP hơn, những cái món VIP hơn con xe thì anh em phải hóng thôi. Chứ bây giờ cũng chưa biết thế nào được. Chứ còn đến cái thời điểm hiện tại thì con xe là nó vẫn chiếm gọi là toàn bộ gọi là những cái build top đầu rồi. Ok anh em nhá. Thế là kết thúc video sử dụng một ác linh tôn 9600 kháng bạo đi đánh với nhau với các hệ đam. Thì ở đây lịch sử đấu thì cho anh em xem lại qua một lượt để xem là thua tầm mấy trận với những cái đối thủ thật sự khá là căng kèo, và những cái món chủ yếu là so về đồ chơi thôi như vậy. Bởi vì những cái ác này thì toàn là những cái ác đời đầu mà đồ chơi họ đầy đủ, và những cái món mà cầm đi solo với cung kiếm khá là mạnh, với các hệ hồi phục khá là mạnh, nên là thua. Nói chung là thua thì cũng không thua kiểu thua thảm hay thua bị sốc này kia. Nói chung thua cũng chỉ gọi là 1-2 nhịp cuối thôi anh em ạ. Đấy. Và cái này thì cũng không phải là một cái giáo án nó quá là kinh khủng nhá. Khi đi đánh nhau với các hệ đan, chỉ là một cái video để cho anh em gọi là xem giải trí thôi. Bởi vì dồn cái lượng kháng bạo lên như này thì cái lượng HP của anh em bị tụt xuống nhiều thì hồi phục nó không được bao nhiêu ấy. Hồi phục không được bao nhiêu thì đánh nhau với các hệ đan này thì hơi bị thiệt thòi một chút anh em ạ. Ok, anh em nào xem đây nhớ để lại cho mình một like và subscribe nhé. Và anh em nào cần build ác hoặc là đổi hệ bất cứ cái vấn đề gì gặp khó khăn thì có thể liên hệ qua mình nhé anh em nhé. Ok, chào tạm biệt tất cả anh em.